cứ sống vô tư ngây ngô nắng mưa cuộc đời. Giờ thì chờ có em kề bên, ghé vô nói nghe nè em bằng lòng thì anh bước qua, cứ dắt anh đi lòng vòng đường nào tìm về tìm em khó qua. Ngập ngừng thẹn thùng làm chi bé ơi, em đừng đi đâu mình nên, mình đến với nhau đi cuộc tình mình giờ ấm no tự do. Ba má anh đã kêu tao mày cô dính ai tiền tao sẽ lo. Ôi quá tuyệt vời tụi mình.
xuân đi qua xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu kéo theo đàn trai mừng lắm, coi bói ngày ngày hài lắm. Nàng mời anh tới anh đón em về cách tình trăm năm. Đêm năm mới ngài làm thơ, thương rồi nhớ mà cớ sao lòng thần thờ. Yêu là cưới trên dưới hai nhà làm xuôi, gù bia chơi lén chín tháng mười ngày có cục cưng nuôi. Không khí tân hôn linh đình, ai cũng xì xăm đôi mình, nhìn tụi nó tinh bới bên. Nhậu sáng đêm rượu 5 lít bia 50 lon, động phòng ăn ai lo cuốc lo cài kiếm tiền nuôi con. Hai nhà ta nay thành xuôi, thêm thằng cu hay cô công chúa lại càng vui. Lo măng ăn không là tiêu, anh em chỉ cốt đừng ngủ chơi bơi tôi còn vợ yêu. Đếm bao ngày xuân đi qua xin phép duyên vợ chồng, ý ya là duyên vợ chồng. Từng bừng pháo cưới kết hoa, muôn màu muôn sắc quá là vui. Đám cưới rộn ràng, nhà ý ya rộn ràng. Quán bà quán bá, quán viên nâng ly mà chúc mừng. Chúc cho hai người hạnh phúc đến trăm năm, con cháu sum vầy đầy ắp tiếng cười vang. Từ lâu anh lễ đại họ đã xong, đến phần trình lễ nữ trang thì không đủ, nữ trang làm có một chuyện nhiều, một cái kiềng
hai tấm lắc và hai chiếc vòng, rồi có thể là 14 chỉ vàng 24 carat và tiền thâm lượng là 10 triệu. Ta đã gặp nhau, đó chính là duyên. Cuộc đời này mấy khi gặp được người thích như vậy. Duyên đã đẹp đôi thế, nợ cùng sẽ có thôi. Vậy thì hãy nắm tay, mình cùng xây đắp tương lai. Em chờ ngày chi, đừng nhiều nghĩ suy. Gặp được người hiểu nhau, môi sẽ luôn nở nụ cười. Hãy nắm chặt tay anh, ngay từ giây phút này ta sẽ đi với nhau, phiêu du đến cuối chân trời. Ta sẽ yêu mãi yêu, rồi ta sẽ thương mãi thương. Hạnh phúc đó em sẽ mãi có, mọi gian khó cứ để anh lo. Trời đã ban duyên, kiếp này chẳng có kiếp sau. Mình đừng lạc mất nhau nhé em. Ta sẽ yêu mãi yêu, rồi ta sẽ thương mãi thương. Anh xin hứa trọn đời sẽ nguyện mãi mãi chỉ có em thôi. Hạnh phúc trăm năm, pháo hồng ngày mình kết đôi. Ta trọn vẹn chữ duyên nợ thôi. Mời cho ông nội kìa. Rồi mời ông nội chậm chung rượu. Rồi mời chú. Tiếp theo cầm đi cái tiếp theo nha. Rồi mời. Mở mắt con lên bàn xíu rồi. Rồi mời anh nhậm tiếp rượu anh. Rồi dạ. Tiếp tục mời cô bên đây cho em nay. Rồi cha mẹ để lại đi. Rồi mời cô. Rồi
Alo, alo, rồi 1, 2, 3, cười anh nhé. À, dạ. Rồi dân đủ mời ông ngoại đi em. Ông nội. Mời mời ông. Ông nội nhìn lên bái tụi con. Dạ, rồi vô ghế ơi, cười thiệt tươi. Rồi mời ông nội. Tiếp tục đi em. Dạ, lấy lên, lấy lên. Rồi. Rồi mời cô. Cô ơi, cô nhìn lên máy cô ơi, cô ơi. Rồi, tươi lên cho anh luôn vô ghế ơi. Ok. Cô ơi, hello cô, hello người đẹp. Rồi. Uống nước nhớ làm con phải hiểu. Ai ơi hãy nhớ năm xưa, những ngày còn thơ, công ai nuôi dưỡng, công đức sinh tài. Người ơi đừng quên, công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy xa. Người ơi làm người ở trên đời, nhớ công người sinh dưỡng, đó mới là hiền nhân. Vì đâu anh nên người tài ba, hãy nhớ công sinh thành. Vì ai mà có ta, uống nước nhớ người. Người ơi đừng quên, công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy. Rồi bác cha gì đứng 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 vô giữa không con? Làm lễ đập xong đã xong. Đến phần trình lễ thân kính với dâu và đỉnh họ. Dạ. Cũng xin trình lễ kiếu luôn. À. Xong qua phần này đến đây thì cũng là nhị minh. Rồi ba mình đang ngồi vậy, nát phải có gì? Quà mừng xin lễ trao tai nên duyên ngày ta có đôi, bà còn đông đúc chung vui anh mang kiều quả rước dâu, bồi hồi nhân cưới trao tay hạnh phúc rắn long bạc đầu. Giờ lành đã đến em ơi, đang tay càng rù giao bôi. Quà mừng xin lễ trao tai nên duyên ngày ta có đôi, bà còn đông đúc chung vui anh mang kiều quả rước dâu, bồi hồi nhân cưới trao tay hạnh phúc rắn long bạc đầu. We'll be right back.
Bằng lòng anh sáng ngân ngang bưng theo
dài hoa cài trên mái tóc, sớm hiền bà con họ hàng ra mừng chào đón đôi ta, pháo đỏ rượu hồng tưng bừng, bà con chúc phúc đôi mình. Ôi vui quá xá là vui, làng ta hôm nay đón dâu. Anh ngày ngày đôi ta nên duyên, tháng năm anh mong đợi, bây giờ là đây ngày lành, tháng tốt chầu cao ta sẵn duyên trăm năm tơ hồng. Hôm nay đám cưới đôi mình xuôi gia, lòng vui hớn hở, tình anh như nước dâng trào, tình em như lụa đào tẩm hương, rộn ràng trong tiếng ca vang, hai bên xuôi gia rộn ràng, chúc mừng cho đôi uyên ương bắt đầu trăm năm tơ hồng xe. Bắt đầu hôm nay là ngày mừng năm nhâm dần, là ngày lành tháng tốt. Chúng hai có tổ chức lễ tặng hôn cho cháu là Bình Yên và cô dâu là Phạm Thị Kim Trang. Vậy hai cháu trong lễ thành hôm nay, hai cháu sẽ làm lễ ông bà, làm lễ đại họ và làm lễ ông bà cô bác cha mẹ anh em thượng tiền cho mình gia cấp và lễ động phòng. Sau đây tôi xin trình lời nguyện trình các lễ như sau. Trước là làm lễ ông bà. Hôm nay có con thuyền tình ở trên làng mình lướt sông trong hào hứng. Hôm nay có anh trai làng đón cô dâu về trọn tình phu thê. Người khen người ngó người mê, trai tài gái sắc đẹp tình lứa đôi. Hôm nay xóm mình đông vui, bìa thư ao mới cập kê đi mừng vui. Hôm nay có đôi mẹ hiền nắm tay dịu dàng với hai cha già quý. Dù quỳ pháo hoa rộn ràng, múa lân sập sình nhạc tình ngày xuân. Này cô tư. Chúng ta vui mà phần lễ đại hội đã xong rồi. Phần lễ ông bà cha mẹ, ông bà cô bác cha mẹ anh chị chuyển tiền cho phần giấy cấp, trước là giấy cấp ông và bà. Vậy xin mời gặp ông nội bằng ông nội ông ngoại ông trong bên tộc ông mới sớm đừng có chung ruộng cho cháu làm lễ. Rồi con mời hai ông cụng ly à, hai ông cụng ly hai ông ơi. Rồi dạ vô luôn, dạ uống uống vô à, hai ông ơi, dạ vô ạ. À. Dạ. Rồi ông nội làm thủ tục luôn. Rồi ông nội có lời bắt biểu cho cháu. Thì bữa nay vui. Là ông nội ha. Nói có chuyện là cảm ơn cháu. Dạ. Rồi. Dạ. Bà nội cho cô dâu. Bà nội chào chào lên tay cô dâu không con. Rồi cảm ơn bà nội em. Rồi. Rồi dạ. Dạ, cô đi cô. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
em đi ra mắt cha mẹ anh ở quê nhà. Lòng ân oán trào dâng, niềm vui khắp mọi nơi. Bàn tay trong bàn tay gió thoảng ngừng mùi tóc em. Ánh nắng chiếu lung linh thấy tim yên bình. Ánh nắng chiếu lung linh thấy tim yên bình. Mong sao cho mẹ anh sẽ thương em, thích em nhiều. Cũng như anh từng yêu, từng thương, từng nhớ em. Vượt qua bao khổ đau đến hôm nay mình có nhau. Xin ơn trên hãy cho ta mãi gần nhớ. Thành đôi mẹ ơi, thế giới trong con bao niềm vui. Đưa em đi ra mắt cha mẹ anh ở quê nhà. Lòng ân hoan chào dân, niềm vui khắp mọi nơi. Bàn tay trong bàn tay gió thoảng hương mùi tóc em. Làm đấy cha mẹ. Hàng ngày nhớ ơn mẹ cha, ai cho ta đời ấm yên, ai tạo cho ta hình hài, ai người sớm hâm bú bơm. Hàng ngày nhớ ơn mẹ cha, ai người lo dựng tương lai, công cha nghĩa mẹ sâu dày, nên con còn có ngày này. Mẹ cha, ai cho ta đời ấm yên, ai tạo cho ta hình hài, ai người sớm hâm bú bơm. Hàng ngày nhớ ơn mẹ cha, ai người lo dựng tương lai, công cha nghĩa mẹ sâu dày, nên con còn có ngày này. Hội đồng lưỡng đồng chính mình với ông buổi lễ đến đây coi như kết thúc. Tôi cũng xin đại diện gia đình cá nhân tộc họ nhà gái cùng quan khách đã không mặt tại đường ra nắng gió bỏ công an việc nhà để đến đây trước là chung vui, sau là tham dự buổi lễ trang nghiêm và đông vui như thế này, đó là niềm vinh dự lớn của tộc họ nhà trai của chúng tôi. Tôi lần nữa xin cảm ơn. Trước khi dứt lời, tôi cũng xin kính chúc tộc họ, gia đình tộc họ nhà gái cùng gia đình quan khách và chúc sức khỏe tốt đẹp nhất. Dạ, cho chàng pháo tay. Dạ. Rồi vậy kính mời tộc họ nhà gái cùng quan khách nán lại dây lát để dùng bị vụ thân mật với gia đình.
lòng trong. Con em nhất là ngoài. Tiếng vàng đồn ăn công tử giàu sang. Đưa tiền cúng vàng em cố hôn xoan. Nhà anh có ruộng cò bay thẳng cánh. Nhà em có vườn trái cây đất bành. Đôi trai tài gái sẵn kém chi ai. Dân trong làng món đám cưới lại rai. Trai thết bò dê con gái thết lợn. Là vui ghê. Chân thuyền đuôi tôm 50 giò lái rước dâu rộn ràng. À, tưng bừng pháo nổ, bia rượu cũng nổ, tiếng trống nhạc vang lên. Ăn mừng huyên ương 500 con gà trống, 600 con vịt cô. Nhất trai làng anh công tử chịu chơi. Mực đi khắp thế gian chơi, sau chân mực ta vẫn cứ đông chơi. Anh nhất hành tinh nè, còn em nhất trần đời. Chữ hôn cùng những người thực hiện chương trình dịch vụ trang trí tiệc cưới trọn gói hổ nghệ xin gửi đến tất cả quý vị lời chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nha. Kính thưa tất cả quý vị, việc dựng vợ gả chồng cho con cái là bổn phận, là trách nhiệm của những bậc làm cha làm mẹ, những người đã luôn yêu thương và hy sinh cả cuộc đời mình chỉ mong sao con mình mãi được hạnh phúc. Con cha như núi cả, nghĩa mẹ như biển sâu, bao năm mưa nắng dãi dầu, nuôi con khôn lớn bắt đầu không hay. Vì thế trong ngày vui, ngày trọng đại như thế này, không thể thiếu vắng sự hiện diện của các đấng sinh thành cùng bước lên bục lễ để ra mắt con viên hai họ. Và bây giờ, chúng tôi xin trân trọng giới thiệu đại diện chủ hôn họ nhà trai, đó là ông Trần Hòa Bình và bà Nguyễn Thị Quỳnh Nga. Xin tất cả quý vị dành một tràng pháo tay và xin trân trọng kính mời ông bà đồng bước lên bục lễ. Gái đó là ông Phạm Thanh Long và bà Lê Thị Nô. Cũng xin tất cả quý vị dành một tràng pháo tay và xin trân trọng kính mời ông bà đồng bước lên bục lễ. Chính tình yêu đã làm cho đôi tâm hồn quyện chặt vào nhau và làm cho đôi trái tim đang hòa cùng một nhịp. Nếu trên thế gian này cái gì cần một nửa, anh chỉ muốn là một nửa của riêng em. Và một nửa yêu thương ấy đã được chú rể Bình Yên tìm thấy ở cô dâu Kim Trang phân nửa cuộc đời mình. Và bây giờ xin tất cả các vị hãy cùng lắng đồng những giây phút trang trọng nhất để đón chào hai nhân vật chính. Họ cũng là hai người trẻ đẹp nhất trong ngày vui hôm nay. Đó chính là chú rể Bình Yên và cô dâu Kim Trang. Họ đang tay trong tay tiến về lễ đài hạnh phúc. Nếu trên thế gian này cái gì cần một nửa, anh chỉ muốn là một nửa của riêng em. Và một nửa yêu thương ấy đã được chú rể Bình Yên tìm thấy ở cô dâu Kim Trang phân nửa cuộc đời mình. Để rồi hôm nay tình yêu của hai bạn kết chặt với nhau như thuyền với biển, như trầu với câu. Đại diện chủ hôn hai họ và hai nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay. Và bây giờ gia đình chúng tôi xin gửi đến tất cả quý vị lời chúc sức khỏe và lời chào thân thương nhé.
được sự cho phép của gia đình, tôi xin có đôi lời cùng tất cả quý vị. Hôm nay đây ngày vui, nhìn thấy sự hiện diện đông đủ của tất cả quý vị. Đây thực sự là niềm hạnh phúc lớn lao nhất mà tất cả quý vị đã dành tặng cho gia đình chúng tôi. Vì thế một lần nữa xin phép được gửi đến tất cả quý vị lời chúc sức khỏe, hạnh phúc và thành đạt trong sự nghiệp của mình. Và đến với ngày vui hôm nay, nếu có điều chi sơ sót, mong tất cả quý vị lượng tình mà bỏ qua cho. Trước khi dứt lời, xin mời tất cả quý vị cùng dùng với gia đình chúng tôi một buổi tiệc mộng tình sâu. Tiếp theo chương trình, xin mời cô dâu buổi chia sẻ tiếng về bông hoa bên đây để chúng ta làm nghi thức sắc sỡ sân banh trong ngày vui. Thật sự tay trong tay cùng rót chén rượu đào, dòng thác tình yêu hai bạn đang chảy xiết trên thác pha lê ngập tràn hạnh phúc.
lại đi. Không lại đi không lại đi. Không lại đi không lại đi. Mời bạn nâng ly ta cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng. Mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. Một hai ba yo, mời bạn nâng ly ta cùng nâng ly để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng ba con ơi, ta chúc hai họ thêm thơ. Bà con ơi, nâng ly lên nè, vui cùng cô dâu chú rể mới nè. Ok, 1, 2, 3, vô. Uống vui vẻ nha, uống say mà không được xỉn nha, nhớ đó nha. Ok. Cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng. Mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. Một hai ba yo, mời bạn nâng ly ta cùng nâng ly để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng ba con ơi, ta chúc hai họ thêm thân. Một, hai, ba, yo. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có cháu đề bờ. Mừng người ta vui, lòng mình cũng vui. Chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau. Chúng ta về nhà quyết định hôm nay ra mặt với ông bà. Hai ta đã đi bên nhau biết bao ngày rồi, chắc để hôm nay xem ngày lành tháng tốt thôi. Đường lên trên xe hoa rước dâu về nhà, hai bên thông gia cho phép cưới luôn nà. Dự tính cho năm mươi mâm mướn thêm vàng nhạc, muốn càng thêm sung thì mời hát ca tê. Ngày tân hôn cũng đã ôi sao vui quá đi thôi, chú tâm lên đầu rồi mà thiên đường chẳng thấy đâu. Bà con ơi nhớ đi tới đúng giờ chấm năm, chỉ có một lần bỏ hết công việc cửa để đó mang tình sao. Mời cô dâu chú rể cúi chào hai bên thông gia đi nào, càng hết đi này để rồi chúng ta là của nhau. Ngày mai sau anh hứa chú toàn chăm lo cuộc sống an nhàn để gia đình này của chúng ta vững vàng.
chung nghe tôi nói nạ lễ tân hôn chính thức được bắt đầu. Một tràng pháo tay giữa cô dâu và chú rể cùng nắm tay đi lên trên sân khấu. Chúc hai bên được kết thành thông gia, đủ cây dao bôi xong đến mặt tung hoa. Chúc đôi uyên ương được sánh bước cùng nhau nạ. Trải qua ngày tháng mà chẳng năm nào thương đâu. Cho phép cưới luôn nà, dự tính cho hơn 50 mâm mướn thêm vàng nhạc, muốn càng thêm sung thì mời hắn cà phê. Ngày tân hôn cũng đã đến rồi, ôi sao vui quá đi thôi. Chùa tam lên đầu rồi mà thiếm tư chẳng thấy đâu. Bà con ơi nhớ đi tới đúng giờ trăm năm, chỉ có một lần bỏ hết công việc cứ để đó mai tính sao. Mời cô dâu chú rể cúi chào hai bên thông gia đi nào, càng hết ly này để rồi chúng ta là của nhau. Ngày mai sau anh hứa chú toàn chăm lo cuộc sống an nhàn để gia đình này của chúng ta vững vàng. Xin mọi người tập trung nghe tôi nói nạ lễ tân hôn chính thức được bắt đầu. Một tràng pháo tay cho cô dâu và chú rể cùng nắm tay đi lên trên sân khấu. Chúc hai bên được kết thành thông gia. Cho nhịp tim đập nhanh xuyên sao bồi hồi, khiến cho lòng anh đắm say vì em, động lòng ôm mối tương tư. Em đẹp xinh tựa như ánh trăng đêm rằm, em cười duyên mắt em long lanh dịu dàng. Trái tim cuồng si chót thương trộm yêu, đêm nào trong giấc mơ cũng gặp em. Sao em đánh cắp trái tim của anh, cứ sao không về nhà lại vào trái tim anh. Ba mẹ anh muốn có con dâu, em là cô gái anh đang tìm bấy lâu. Say rượu bia anh sẽ gai, nhưng chót say em anh say một kiếp trai. Mây xanh kia còn có bầu trời, sao em đành lòng để anh sống đơn côi. Em ơi cho anh xin lỗi, chưa xin phép anh đã chót yêu em rồi. Thương em mà anh không dám nói, để đêm về anh thao thức canh thâu nè. Dẫu em vẫn còn đang dang dở, em hãy để anh che chở được không em. Gật đầu nè, đồng ý nhé, ok say yeah. Đẹp xinh tựa như ánh trăng đêm rằm, em cười duyên mắt em long lanh dịu dàng. Trái tim cuồng si chót thương trộm yêu, đêm nào trong giấc mơ cũng gặp em. Sao em đánh cắp trái tim của anh, cứ sao không về nhà lại vào trái tim anh. Ba mẹ anh muốn có con dâu, em là cô gái anh đang tìm bấy lâu. Say rượu bia anh sẽ cay, nhưng chót say em anh say một kiếp trai. Mây xanh kia còn có bầu trời, sao em đành lòng để anh sống đơn côi. Say rượu bia anh sẽ cay, nhưng chót say em anh say một kiếp trai. Mây xanh kia còn có bầu trời, sao em đành lòng để anh sống đơn côi. Dẫu sẽ không còn xa xa đâu, thương em anh thề trên khi
say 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 giấc mơ nồng cháy và ngày vui mình hôm nay. Sao như một rồi mình tỏ đẹp thú vị mai sau đó thêm càng con.
em thì anh đây biết xong làm sao dù cho có sang giàu. Thế nên anh về anh thưa ba ba hẹn ngày đi qua nhà em xin kết tình mà thông gia. Em mới bắt lòng đi em, mắt thương em thương nhất trên đời. Dù giận nói sao giờ anh đây dám dối đưa lời. Một vui mình cũng chia sớm, ta thương nhau chứ sao buồn. Rồi mình tỏ tè tu tì mai sau đó. Yeah.
tình tan không khí hôm nay rộn ràng. Then dắt con dâu về nên xóm trên xóm dưới ai nấy cũng vui mừng. Còn cha anh cũng đã nói với anh tụi mày cưới nhau đi, mọi thứ cứ để tao ra riêng, tao mới theo trầu cao rất con dâu ngoan về nhà. 1 2 3 vô khui bia đi bạn ơi, lớn bia đi bạn ơi, cứ nhấp môi nãy giờ ngồi yên ở đây cho tao nhìn thấy tao lo cho tụi bay cười hết đêm nay rồi về. Về nhà.